Hội An này mến chào mọi người. Chúc chúng ta luôn ăn vui và hạnh phúc. Qua sự gắn kết và sẻ chia thì Huệ nhận được rất nhiều những câu hỏi chung có một ý là tại sao anh chị hay em lại gặp nhiều những cái thử thách như vậy, và chúng ta nguyên nhân nó từ đâu đến, hay chúng ta hiểu sâu nó là như thế nào. Thì hôm nay Huệ cùng với chúng ta sẽ trải bài tìm nguyên nhân gốc rễ của những thử thách, của những khó khăn và của những cái nghiệp quả của chúng ta đó. Chúng ta hãy cùng đi trải nghiệm để chúng ta xem có ứng với mình hay không nhé. Đó, thì Huệ rất hữu duyên được biết đến những bạn, những anh chị em mà chúng ta đã kết nối cùng nhau. Thì thông qua câu hỏi này thì Huệ sẽ trải một cái trải bài chung cho chúng ta. Chúng ta chọn tự nhé. Tự số 1 của chúng ta này. Lấy bộ bài này chọn tự luôn. Tự số 2 này. Hai cái tụ bài này nó đều mang những cái năng lượng rất đặc biệt. Tí nữa Huệ sẽ có được cái thông điệp cho chúng ta. Tụ số 1, bánh xe số phận. Tụ số 2, một năng lượng của nữ hoàng gậy. Nó mang một cái thông điệp rất là và có những cái sự đặc biệt ở trong này. Chúng ta đi vào tụ số 1, bánh xe số phận trước. Chúng ta nghe cái từ bánh xe số phận, chúng ta đã cảm nhận được chưa? Trong cái kiếp làm người này của chúng ta, cái số phận của chúng ta nó dường như nó đã có một cái định đoạt để khiến cho chúng ta phải trải nghiệm những cái hành trình này, những bài học, những trải nghiệm và kể cả những thử thách mà chúng ta đang cần phải vượt qua nó, bởi vì nó là định mệnh, nó là số phận của chúng ta. Thế thì chúng ta sẽ xem là vậy, với cái thông điệp như vậy thì chúng ta xem là cái năng lượng của chúng ta hiện tại chúng ta đã trải qua những gì rồi nhé. Hiện tại chúng ta đã trải qua những gì rồi để chúng ta cảm nhận xem đây có phải là chính mình hay không nhé. Chúng ta đã trải qua những gì rồi. Các bạn ngẫm xem là mình có phải như thế này hay không. Bạn làm cái gì đó, cái mới đầu nó cũng rất là tốt tươi, kể cả những cái tình yêu cũng như vậy, công việc cũng như vậy, mới đầu nó rất là tốt tươi, nó giống như là nó được chúng ta đón nhận, cũng như là được chúng ta sắp đặt và được chúng ta cảm nhận là nó rất là tốt. Cái ban đầu nào cũng thế, kể cả cái cảm xúc tình yêu trong bạn cũng như vậy, một mối quan hệ nào cũng thế, và một công việc nào đối với bạn cũng vậy. Nhưng khi chúng ta bước sâu vào hơn thì nó lại tạo ra cho chúng ta những cái thử thách, hoặc tạo cho chúng ta những cái khó khăn, và nó có những cái thứ mà để cho chúng ta phải ngưng lại, hoặc là chúng ta lảng trí đi, đặc biệt là trong công việc, đặc biệt là trong những cái cơ hội mà chúng ta có cảm nhận rằng mới đầu nó mở ra cho chúng ta một con đường rất là rộng, nhưng khi chúng ta bước vào rồi thì nó lại thắt chặt lại, hoặc là nó không phải như chúng ta nghĩ ban đầu. Đó có phải là cái thông thường mà bạn thường gặp trong cái trải nghiệm của đường đời của bạn hay không? Và cái cũng tương đồng như vậy, một cái mối quan hệ nào cũng như vậy. Khi bạn bước vào thì hoặc bạn đón nhận thì nó rất là đẹp, nhìn thấy đầy những cái giá trị mà bạn có thể hướng rằng đây là một cái cổ thụ của chúng ta, hay là cái khác là một mối quan hệ mà chúng ta định mệnh gắn kết, và chúng ta sẽ sâu sắc cùng nhau, chúng ta sẽ hành trình dài lâu cùng nhau, bởi vì nó giống như là chúng ta đã tìm được ra cái người mà như chúng ta mong muốn đó. Thế nhưng sau đó chúng ta lại cần đặt lại sau lưng tất cả để chúng ta bước tiếp cuộc hành trình của mình. Do vậy mà đến bây giờ chúng ta thấy rằng nếu như xét về các bạn này thì những cái đó chúng ta ngoảnh lại, chúng ta nhìn thì nó đều là những cái chặng đường mà chúng ta cần phải bước qua, hoặc là cần phải đón nhận để chúng ta tiến triển mình lên một cái tầng năng lượng cao hơn, là các bạn đã trở thành một người biết thấu cảm, một người biết hướng nội tâm, và một người đang hướng về những cái giá trị mà bản thân bạn đã trải nghiệm nó, bạn đã hướng bạn về sâu bên trong của mình để cảm nhận về cuộc đời này, trầm lắng hơn, tĩnh tại hơn và biết thấu cảm hơn. Bởi vậy mà đây là một cái cuộc hành trình mà bạn đã trải qua. Nếu như bạn thực sự là như vậy thì nó chính là của bạn đấy. Và chúng ta hiểu được là
mỗi một người chúng ta gặp nó giống như định mệnh của mình rồi. Chúng ta gặp mang những cái dấu ấn, những cái sự tốt lành và ngay từ ban đầu rồi, nhưng sau đó thì nó lại không phải. Nó lại không phải cái đích chúng ta đến, hoặc là chúng ta chưa phải là cái bến bờ để chúng ta neo đậu ở đấy được một cách bình an. Nó vẫn có sóng gió, nó vẫn có những cái điều mà chúng ta lại phải đặt lại ở đó để tiếp tục hành trình của chính mình. Đó, và cũng như công việc như thế đấy. Nên ở bây giờ dường như các bạn đã thấu cảm được cái điều đó, và chúng ta có thể coi đó là những nấc thang mà chúng ta cần bước đi, cần bước qua, hoặc là chúng ta cần đi qua nó. Đấy, thì nếu như bạn đang ở trong cái năng lượng này thì đây là cái câu chuyện của bạn. Thì chúng ta đang hỏi một cái câu hỏi mà nó mang cái tính chất cội gốc của chúng ta. Vậy những cái sự thử thách đó, những cái thăng trầm đó, những cái bất như ý đó, nguyên nhân nó là do từ ta hay nó là do duyên của chúng ta phải hội tụ nó? Nguyên nhân do đâu? Vậy nguyên nhân do đâu? Các bạn nhìn rõ là bài nhé. Có nhiều khi các bạn cũng đã từng nghe rằng mọi thứ đều là do của ta, đều là do ta, từ trong ta phát ra hết. Nhưng ở đây thì cái cảm nhận, cái trải nghiệm của bạn ấy, nó đều là do sự thử thách mà có sự nhúng bàn tay của vũ trụ hướng về bạn đến. Bạn không phải là nguyên nhân chính, mà bạn là một cuộc hành trình phải trải qua những cái thử thách này bằng những cái duyên tác động từ bên ngoài đến. Bạn gặp người này, bạn kết hợp với người này để tạo cho bạn cái giá trị gì. Và cái thử thách này nó không phải là bạn sống như thế mà nó thành như vậy. Không phải. Con người của bạn, bạn đã hiểu, bạn đã bước đi được cái hành trình của bạn, nó đến lá bài số 20, mang cái năng lượng của một người đã thấu suốt bên trong của bạn rồi. Nên bạn không làm những cái đó. Bạn không phải là bạn gặp cái người tiểu nhân này mà bạn đã từng là tiểu nhân trong công việc sự nghiệp các bạn ạ. Không phải như vậy. Không phải là bạn đã từng là cái người này mà bây giờ bạn lại gặp cái người này, không phải như vậy. Hay là bạn đã từng không, có nghĩa là từng mang đau khổ cho người khác để mà bạn lại gặt cái đau khổ trong cái mối quan hệ, cũng không phải. Bởi vì bạn trong cái mối quan hệ tình yêu, tình cảm của bạn không phải là người như vậy. Bạn luôn là cái người biết yêu thương, và bạn luôn cũng là người biết biết sẻ chia với người khác cơ mà. Nhưng bạn vẫn bị bế tắc trong mọi vấn đề. Đang hiện tại như vậy. Từ tiền tài cho đến chuyện tình cảm, nó đều mang cho bạn cái năng lượng của một cái sự chưa thông suốt. Thế thì cái nguyên do ở đây nó không phải xuất phát từ bên trong của bạn để mà bạn như thế nào thì bạn đón nhận như vậy đâu, mà đây là những cái thử thách nhân duyên tác động từ bên ngoài. Giống như là chúng ta, vũ trụ đã có một cái bàn tay để khiến cho bạn cần phải có một cái gặp gỡ, có một cái trải nghiệm, có một cái bài học, và có những cái giá trị để bạn nhận ra rằng cuộc sống này là như vậy đó. Không phải lúc nào chúng ta cũng sống y như mình sẽ được đón nhận những cái thứ y như hệt như vậy đâu. Không phải đâu. Mà cái bài học của cuộc sống này nó muôn hình vạn trạng. Bạn gặp rất nhiều những cái tình huống khác nhau để bạn cảm nhận, để bạn suy xét, rồi sau đó bạn sẽ là cái người thấy rằng trong cái thế gian này nó đầy rẫy những cái khổ đau. Bởi vì sao bạn lại có cái năng lượng của bánh xe số phận? Bạn lựa chọn cái lá bài bánh xe số phận. Nó thể hiện cho rằng con người của chúng ta đến với cái kiếp làm người
thì số phận của ai cũng như vậy thôi. Ai cũng phải trải qua những thăng trầm. Nhưng người thì nhiều, người thì ít. Người thì gặp cái trường hợp này, người thì gặp cái trường hợp kia. Nhưng đối với bạn thì gặp đủ mọi trường hợp. Tại sao bạn lại gặp mọi trường hợp như vậy? Thì có lẽ ở đây cái bánh xe số phận nó cần phải thay đổi bạn theo một cách thức bạn cần phải trải nghiệm, để bạn nhận ra rằng cái nhân tình thế thái của nơi thế gian này nó đầy rẫy những cái sự dối gian, đầy rẫy những cái giá trị mà nó không thật, hay chúng ta còn gọi đó là nó vô thường. Nên bạn đã cảm nhận được rằng những cái tác động đến cuộc sống của bạn này nó chính là cái mà để khiến cho bạn phải nhận ra một cái điều rằng cuộc hành trình của bạn, dù bạn có sống ở đây, ở trong cái thế nhân gian này nó đến như thế nào, thì xung quanh của bạn và cuộc đời của bạn gặp nó vẫn có những cái mặt trái của nó. Có thể bạn đã có những cái trải nghiệm cuộc sống là bạn nghĩ rằng bạn cứ thiện lương thì mọi thứ nó đều thiện lương. Nhưng cũng không phải như vậy đâu. Thiện lương nó cũng là một mặt. Nó có thể tốt ở cái thời điểm đó, nhưng nó cũng có thể không tốt ở cái thời điểm khác. Ví dụ cùng là một việc cứu người. Chúng ta giúp được một người, nhưng cái người đó họ lại trở thành một cái người mà tàn bạo để họ đi giết nhiều người khác nữa. Thế thì cái việc giúp của cái người của chúng ta đó, nếu chúng ta xét về cái phương diện nào đi chăng nữa, nó cũng chỉ là một góc thiện nhỏ, nhưng chúng ta lại góp phần vào giúp cho họ tạo ra những cái ác lớn. Đó, như vậy là chúng ta thấy rằng ở đây vũ trụ đang hướng cho bạn đến rằng hai cái thứ mà nó luôn song hành với nhau, đó là thiện với ác. Nó luôn có. Bạn sống thiện nhưng bạn vẫn gặp những cái điều ác. Bởi vậy mà ở cuộc hành trình này, cái số phận của con người của chúng ta nó vẫn là kết nối giữa thiện với ác cùng song hành với nhau. Nên là chúng ta có thể lúc này chúng ta cần thiện, nhưng có thể lúc khác chúng ta không cần cái điều ở đấy nữa, bởi vì nó đã thay đổi rồi. Lúc đó chúng ta cần phải biết để chúng ta ứng xử cho nó phù hợp, chứ không phải lúc nào chúng ta cũng tốt như nhau. Lúc nào cùng một người đấy, như các bạn gặp đây, ai chúng ta cũng đối xử tốt, thì sao mà lại còn có cái người mà người ta có cái tâm thái của một cái người không có thành tín, rồi là đổ lỗi, hoặc là cái người mà không có hợp tác như thế này. Một chút thôi là họ bỏ chạy, một chút thôi là họ có thể là lấy phần chiến thắng của mình thôi. Đấy, trong làm ăn đấy, bạn đã gặp rồi đúng không? Thế thì bạn đã tốt rất nhiều, nhưng mà đâu có phải cái điều đó lúc nào cũng xảy ra đối với bạn trở về đâu. Đó nhá. Thì cái bánh xe số phận của bạn đã chọn ấy, nó có một cái điều giúp cho bạn nhận ra rằng trên cái cuộc sống của chúng ta luôn có hai mặt, trái và phải. Nên nếu như bạn thiện quá, bạn vẫn khổ đau. Bạn thiện quá, bạn vẫn khổ đau. Cái sự thiện này nó phải đúng chỗ, nó phải đúng người và nó phải phù hợp. Còn nếu thiện quá, chúng ta gọi đó là chúng ta ngốc nghếch. Đó, nó ra cái lá bài đó của bạn đấy. Chúng ta gọi là ngốc nghếch, chúng ta gọi đó là chúng ta còn mê muội, chúng ta chưa được sáng. Nên là các lá bài của bạn đây nó cứ chồng chéo lên nhau này, nó cứ chồng chéo lên nhau những cái sự không được an vui, không được hạnh phúc, bởi vì chúng ta chưa đủ sáng tuệ, chúng ta chưa đủ trí tuệ để chúng ta nhận ra rằng đâu là cái điều phù hợp. Nó cứ dối gian nhiều như này, nó cứ mông lung nhiều như thế này này, rõ ràng là do chúng ta chưa có một cái sự sáng tuệ. Hãy nói đây thì các bạn đừng có giận nhé. Bởi vì sao chúng ta lại cứ mắc nhiều mãi như vậy? Bởi vì chúng ta chưa sáng. Chúng ta mới chỉ đến con số hành trình của chúng ta, có những cái hành trình nhưng chúng ta mới đang hướng về để chúng ta cảm nhận mà thôi. Chúng ta bây giờ chúng ta mới đang cái bánh xe số phận chúng ta mới đang bắt đầu thay đổi mà thôi. Đấy, vậy cái thiện quá cũng không phải là cái tốt các bạn nhé. Ác thì không tốt thì đã đành rồi, nhưng cái thiện quá cũng không phải là tốt. Vậy nói cái này thì nhiều bạn sẽ phản đối rằng người ta đang khuyên nhau sống thiện cơ mà. Thiện phải có trí tuệ, thiện phải có đúng người, đúng thời điểm và đúng lúc đúng chỗ. Đó mới gọi là cái giá trị của chúng ta.
Chứ còn chúng ta cứ mang y hệt một cái tâm thái của chúng ta mà đặt ở mọi chỗ giống nhau, chúng ta sẽ không có thể gặt được kết quả giống nhau đâu, mà chúng ta sẽ còn rước vào cho mình những cái sự phiền phức nữa. Các bạn cứ cảm nhận mà xem. Vậy cái bài học ở đây vũ trụ đang sắp đặt cho bạn để bạn nhận ra rằng con người qua ta không chỉ có mỗi cái thiện lành mà chúng ta được giải thoát đâu, mà chúng ta phải có sự trí tuệ ở trong đó chúng ta mới giải thoát được, giải thoát những cái bế tắc, giải thoát những cái khổ đau. Có nghĩa là con người ta không phải lúc nào cũng thể hiện mình, đặc biệt là trong vấn đề mà chúng ta, ví dụ như là bây giờ chúng ta cứ không dám cả giết những cái con mà nó đến nó cắn chúng ta nữa. Ví dụ như là có một cái con dép chẳng hạn, hoặc con rắn chẳng hạn, nó đến nó tấn công chúng ta đấy, nó là con rắn độc nó đến tấn công chúng ta mà chúng ta lại cũng không cả dám giết nó, chúng ta không đánh nó để đuổi nó đi, chúng ta không giết nó để cho nó cắn mình, cắn người thân nhà mình, đấy chúng ta gọi là thiện đấy. Đó các bạn xem, như vậy là chúng ta cũng không phải nhé. Đó, đặc biệt là gặp những cái người mà người ta mang đến cho mình những cái khổ đau mà mình vẫn cứ để cho họ bước vào mối quan hệ của mình, vẫn hợp tác với họ, vẫn làm ăn với họ, vẫn là những cái điều, thì chúng ta vẫn thất bại mà thôi, bởi vì chúng ta đang khờ đấy. Như vậy chúng ta phải có bài học của mình đó nhé. Thì những cái này nó là cái duyên tác động đến bạn, chứ không phải từ nhân bên trong của bạn đâu, bởi vì bạn chưa sáng được hết ra, nên là tất cả những cái này là duyên tác động với bạn. Còn bạn sáng ra rồi thì bạn sẽ không gặp những cái duyên này nữa đâu, không còn thử thách bạn bằng cái duyên này nữa đâu. Bởi vậy đây là một cái câu trả lời cho bạn rằng là những cái thử thách, những cái khó khăn mà bạn đang gặp phải đó có phải là do cái nhân từ bên trong bạn hay cái duyên từ bên ngoài tác động, thì nó là cái duyên là nhiều bạn nhé. Còn cái nhân của bạn thì bạn đã tốt nhưng mà bạn chưa đủ sáng, thế đó. Rồi, cảm ơn các bạn. Chúng ta bước sang tụ số 2. Tụ số 2 chúng ta có cái lá bài của một nữ hoàng gậy. Người này thì hướng về tâm linh cao. Những bạn chọn tụ 2 là bạn đã biết đến đạo nào đó hoặc hướng về tâm linh rồi. Các bạn đã có những cái bước tu tập, tu dưỡng cho chính mình rồi. Bởi vậy mà cuộc sống của các bạn nó có sự bình an hơn, bình thản hơn. Nhưng liệu nó còn có những cái thử thách xung quanh bạn hay không? Hoặc là nó đã có trải qua những cái gì để các bạn nhận dạng về mình nhé. Nhận dạng về mình đã. Chúng ta cùng nhận dạng về chúng ta đã nhé. Một cây kiếm, 5 cốc, ông vua ly. Những bạn này thì sống cảm xúc rồi. Trái tim, tổn thương. Thức tỉnh tâm linh bằng tình yêu. Bài học tình yêu. Các bạn trong cái cuộc sống của các bạn có bài học tình yêu để chúng ta thức tỉnh tâm linh. Chúng ta thông qua các mối quan hệ để chúng ta thức tỉnh tâm linh. Chúng ta toàn ly với cốc thôi, có nghĩa là chúng ta toàn dùng cái mối quan hệ, cái cảm xúc yêu thương để chúng ta hướng bản thân mình đến cái sự thức tỉnh. Đủ đau chúng ta mới đủ tỉnh. Và trong những cái mối quan hệ đó thì các bạn đã từng trao đi rất nhiều cái tình yêu thương của mình, nhưng chúng ta trao nhiều, chúng ta lại bị tổn thương rất là nhiều. Bởi vậy mà trái tim của các bạn luôn luôn có một cái sự bị tan nát ở trong đó, trong cái quá khứ của bạn. Và những mối quan hệ mà bạn đã trải qua đó thì nó đều là những mối quan hệ mà bạn đã từng hy sinh ở đó, hoặc là bạn đã từng dốc hết tình này ta trả nợ người. Bởi vậy mà trong cái năng lượng tâm linh của bạn đến hiện tại bây giờ, bạn lựa chọn cái lá bài này thì chứng tỏ rằng bạn đã trải qua vô vàn những cái sự khổ đau trong cuộc sống, và đặc biệt nó liên quan đến câu chuyện tình yêu của bạn. Nên bạn đã được thức tỉnh, bạn đã hướng bạn về một cái con đường đạo, và bạn đã tìm thấy cái sự bình an, cư trú, an trú ở trong đó. Và bây giờ bạn đã có sự bình thản hơn, và cái tình yêu trong bạn thì hiện tại bây giờ nó đang có sự khởi sắc. Cái tình yêu thương với chính mình, và tình yêu có thể sẽ đón nhận một cái tình yêu mới, hoặc một cái cảm xúc mới để cho bạn sẽ xóa đi những cái sự khổ đau bên trong mình. Và bây giờ thì trái tim của bạn có thể nó đã được lành lặn bằng những cái sự chữa lành cho chính mình rồi. Bạn đã biết đến chữa lành, bạn đã biết yêu thương, và bạn đã biết chăm sóc chính mình rồi. Đó, thì đây là cái tình huống để bạn nhận ra rằng đây có phải là bạn hay không. Trong cái câu chuyện của tụ 2 này, khi bạn lựa chọn cái lá bài của
khi bạn lựa chọn cái nữ hoàng gậy này nhé. Đó, thế thì vậy sẽ xem là vậy các bạn tụ số 2 của chúng ta này, thông qua tình yêu để thức tỉnh tâm linh, thì cái hành trình của bạn trong cái kế tiếp này, bạn những cái khổ đau đó cũng như là cái hành trình trong chuyện tình cảm đó, thì cái nguyên nhân cội gốc nó là do đâu bạn nhé? Do đâu mà chúng ta khổ vì tình? Do đâu mà chúng ta khổ vì tình nha? Rồi quay ngang như này thì khi đã up lên YouTube nó sẽ rộng hơn, gần với các bạn hơn. Nhưng mà không quay được, không đưa được lên cái video ngắn, bởi vì nó không cùng cái khung hình. Trái tim tổn thương lại vẫn ra 3 kiếm, đúng không? Không sai đâu được các bạn trong tụ 2 này của chúng ta, thông qua năng lượng của tổn thương về tình yêu để thức tỉnh tâm linh mà. Bài học đấy các bạn này, nhân quả. Nhân quả liên quan đến tiền kiếp. Trong những cái tiền kiếp quá khứ bạn đã từng làm khổ đau nhiều người đấy, không phải là bạn là người mà chịu khổ đau muôn kiếp đâu, mà đến kiếp này bạn mới có những cái tổn thương đó, bởi vì những kiếp trước bạn đã từng làm khổ đau nhiều người. Trong cái năng lượng tình cảm tình yêu, các bạn nhớ là con người ta không tồn tại một kiếp, bởi vì nó ra cái lá nhân quả này, nó do cái lá bài này. Những cái người mà chúng ta gặp đó là người yêu của chúng ta đó, đến kiếp này chúng ta gặp lại, có thể là vợ là chồng hoặc là người yêu thôi, thì chúng ta đã có nhân quả với nhau từ nhiều kiếp rồi. Bởi vậy mà ở cái con đường hành trình của chúng ta cam kết với nhau xuống với cái nhân gian này để chúng ta phát triển về cái năng lượng tâm linh và đi tìm cái cội gốc của chúng ta, tìm cái hạt năng lượng để chúng ta trưởng thành hơn. Thì chúng ta đã có những cái lời hứa hẹn, lời cam kết cùng với những người đó, nhưng những kiếp mà chúng ta đã từng làm khổ đau nhau là chúng ta đã xảy ra rồi. Do vậy mà cái trái tim tổn thương của chúng ta nó kéo theo nhiều kiếp. Bạn làm khổ họ, họ làm khổ bạn, và chúng ta không ân oán oán, chúng ta chưa trả nợ được hết nhau. Nhưng đến kiếp nào cũng như vậy, để chúng ta mục đích là để chúng ta thấy được cái sự chân thật trong cái nhân tình thế thái này. Chúng ta có trả nhau nó cũng trả hết được, bởi vì chúng ta luôn luôn tạo nghiệp cùng nhau mà. Gieo phước thì lại được phước, mà gieo ác thì lại phải gặp quả nghiệp đó. Vậy chúng ta gieo cái gì chúng ta phải gặt cái đấy mà. Đó, thế nên là cái kiếp này, cái cội gốc trong cái nhân tình thế thái của bạn để bạn thức tỉnh tâm linh bằng tình yêu là bạn nó xuất phát từ bên trong cái hành trình tâm linh của bạn. Bạn đã có cái cam kết, bạn đã có những cái lời hẹn ước, và bạn đã có từng cái lời gọi là ước nguyện trong cái hành trình tình yêu với những cái người mà bạn đã gặp đó. Đây nó có cái lá bài này, nhiều chứ không ít đâu nhá. Đây này, nhiều người cùng gặp trong cái năng lượng này, nên là cái nhân duyên trong cái kiếp này của bạn đã gặp không phải một người đâu mà nhiều người, để bạn lựa chọn hay là để bạn tăng trưởng, để bạn phát triển bạn lên. Và những cái người đó là những người thân của bạn ở những kiếp trước, người thân của bạn kiếp trước. Và chúng ta đã có những cái sự mà kết hợp, rồi là hẹn hò, rồi là giống như chúng ta đã có sự quen biết nhau từ những cái kiếp trước rồi. Bởi vậy mà hỏi một câu hỏi rằng thế cái khổ đau trong kiếp này của tình cảm của chúng ta là do đâu? Là do chúng ta có hẹn ước cùng nhau, do chúng ta có những cái lời thề, lời ước hẹn mà chúng ta chưa thực hiện được cùng nhau. Nhưng đến kiếp này chúng ta gặp lại, chúng ta cũng vẫn có những cái khổ đau nếu như chúng ta chưa ngộ ra được. Chỉ khi nào bạn trên cái hành trình thức tỉnh của bạn, giác ngộ của bạn, bạn đã được soi sáng rồi, thì bạn sẽ có một cái nhân duyên mà nó đến với bạn, nó mang một cái sự gọi đó là một cái nửa đích thực của bạn. Có nghĩa là cái nhân duyên đó nó có thể tái sinh rất nhiều kiếp với nhau, để mà chúng ta hướng về một cái giá trị tình yêu đích thực ở đó, để chúng ta cảm nhận, để chúng ta cùng hành trình và chúng ta tiến triển nhau lên. Đó, thì các bạn tụ 2 này của chúng ta
cái cội gốc vẫn là nằm bên trong của bạn, có nghĩa là cái linh hồn của bạn ấy, chứ không phải cái duyên đâu. Bởi vì bạn đến kiếp này bạn cần phải thức tỉnh tâm linh. Đến kiếp này bạn sẽ cần phải trở thành một nhà thông thái, hoặc là một người mà để khiến cho bạn phải hiểu ra rằng nhân quả ở trong cái thế gian này không thoát được. Mà chúng ta muốn thoát được, chúng ta chỉ còn cách là giải thoát để về cái nơi không còn nhân quả nữa mà thôi. Nên những bạn trong tụ 2 này, nếu chúng ta hướng về tâm linh mà các bạn đã đi trên con đường đạo rồi, các bạn hãy tìm những người thiện tri thức, là những người ta đã có cái sự giác ngộ hiểu biết mà khoa học, các bạn sẽ được người ta chỉ dẫn nhé. Đó, có thể hữu duyên các bạn sẽ được đón nhận thôi. Và cái câu chuyện tình yêu nó sẽ cho các bạn những cái trải nghiệm cảm xúc. Bởi vì con người ta, cái tình yêu trong mỗi người nó là cao nhất. Chúng ta ăn no chúng ta cũng có thể là nhịn đói được, nhưng chúng ta cái nhịn cái cảm xúc của mình ấy, thì nó không, bởi vì nó luôn luôn là một cái giá trị mà chúng ta hướng đến. Bởi vậy mà cuộc sống của chúng ta trải nghiệm bằng tình yêu là cái trải nghiệm mà cao nhất. Còn trải nghiệm về vật chất thì nó ở cái mức bình thường, bởi vì vật chất chúng ta cũng ai cũng có thể chỉ ở cái ngưỡng mà chúng ta cũng không có thể hơn, theo cách thức là chúng ta không thể ăn quá nhiều, ngủ cũng không quá nhiều. Nhưng trong tình yêu chúng ta có cái cảm xúc nó thăng trầm khác nhau, nó có nhiều cung bậc khác nhau. Bởi vậy mà con người ta trải nghiệm bằng tình yêu là cái đẳng cấp mà nó thể hiện cho chúng ta là chúng ta phải thức tỉnh trong cái kiếp này. Thì các bạn có phải như vậy không? Nguyên nhân sâu xa là như vậy đấy. Còn có phải các bạn là như thế không? Thế còn nếu như các bạn chưa đến được cái độ giác ngộ, đến một cái bến bờ giác ngộ nào đó, bạn chưa hiểu thấu hết ý, thì bạn vẫn gặp những cái nhân duyên cũ của bạn để kết nối cùng bạn. Rồi nó lại cũng chả đi được đến đâu, nó lại phải ra cái lá 8 cốc để nó rời đi đấy. Nó cũng chả đi được đến đâu cả. Đấy. Còn nếu như bạn đã có một cái sự thức tỉnh thì bạn sẽ đón nhận được cái người mà cùng hành trình với bạn để chúng ta về cái quê của bạn. Có nghĩa là chúng ta có lời hẹn ước để gặp gỡ nhau đấy. Đó, thì nhân tình thế thái của chúng ta nó muôn hình vạn trạng như thế. Nhưng mà bản thân của bạn thức tỉnh thì bạn sẽ nhận được một cái nhân duyên mà nó là giống như chúng ta có thể gọi đó là true love, nó có thể gọi đó là linh hồn song sinh. Có nghĩa là nó có thể là cái người mà đến đây để là một nửa của chúng ta, còn âm dương, hoặc là chúng ta là một nửa song hành cùng nhau. Đó, thì chúng ta lúc đó chúng ta mới có được cái hạnh phúc được các bạn ạ, hạnh phúc trọn vẹn được. Hoặc là có những người thì chúng ta đến một cái đỉnh cao của giác ngộ rồi, chúng ta đã tìm được cái người đó rồi, nhưng cái đích đến của chúng ta vẫn là một cái sự gì về nguồn mới là cái đích. Còn chúng ta cũng cảm nhận rằng cái tình yêu nó cao vời nhất, nó hòa quyện nhất rồi, nó cũng không phải là cái đến của chúng ta này, mà nó cũng chỉ là một cái sự mà hỗ trợ để chúng ta đạt được cái mục đích về cái cảm xúc của mình mà thôi. Các bạn đây, đó. Bởi vậy mà trong cái năng lượng của các bạn tụ 2 này, cái nguyên nhân của các bạn mà gặp những cái mối quan hệ này nó là xuất phát từ bên trong của bạn, từ cái cội gốc của bạn. Đó là bạn đã có những cái mối quan hệ mà nó mang cái giá trị mà chúng ta gọi là nhân quả cùng nhau. Đến kiếp này chúng ta trả lợi cho nhau để chúng ta xong những cái nhiệm vụ của mình, để giúp cho chúng ta vững bước về cái hành trình giải thoát của mình nhé. Nghe đây thì chắc là nhiều bạn sẽ chưa đến được cái độ đó, nên các bạn sẽ vẫn nghĩ rằng thế tại sao mà nhiều người thế mà mình vẫn chưa tìm ra được cái người phù hợp với mình. Bởi vì bạn chưa ở cái giá trị mà bạn cần đạt, bạn chưa đi đến cái đích đó, thì vẫn còn những cái trải nghiệm kế tiếp để cho bạn đi đến cái đích đó. Đủ khổ đau, đủ mệt mỏi, đủ thì bạn mới sáng được hết ra. Đó là cái hành trình của bạn đấy. Vậy 2 cái lá bài của chúng ta nay, một là bánh xe số phận, 2 là cái lá bài về nữ hoàng gậy, nó đều mang cho bạn những cái giá trị về cuộc sống. Và các bạn nếu như chúng ta muốn nghe lại thì các bạn có thể nghe từ tụ 1, nó cũng có những cái giá trị cuộc sống, có thể là có cái sự phù hợp với bạn trong một cái lĩnh vực nào đó nhé. Vậy cảm ơn các bạn, và đây là một cái trả lời cho cái câu hỏi thắc mắc của chúng ta là nguyên nhân nào mà chúng ta vẫn cứ gặp những cái trắc trở trong cuộc sống của mình. Vậy cảm ơn các bạn nhé, và có những nào các bạn bình luận ở phía dưới để chúng ta cùng sẻ chia với nhau. Thân ái và hẹn gặp lại.